Khi người vợ tổng tài làm kiểm tra tiền hôn nhân, bác sĩ liếc nhìn tôi một cái đầy ẩn ý. Đây đúng là cưới được cực phẩm rồi. Mấy cô y tá trẻ bên cạnh đều cúi đầu đỏ mặt cười khẽ. Các chỉ số trên phiếu khám sức khỏe đều hiển thị anh ta ở phương diện đó có thiên phú dị bẩm, nhưng mỗi đêm dù cô ấy có khó chịu đến thế nào, cũng không nguyện để tôi đến gần, cho đến lần thứ 99 bị cô ấy đuổi ra khỏi phòng. Tôi đã thức tỉnh ý thức của nam phụ độc ác. Lúc này mới biết hóa ra cô ấy là nữ chính tiểu thuyết, chỉ vì nam chính thực sự mà tự nguyện dâng hiến, để không đi đến kết cục phải ngồi tù bóc lịch. Tôi không tranh không giành, chỉ thiếu nước đích thân mua bao cao su vị dâu cho họ. Tuy nhiên hệ thống đột nhiên thông báo nam phụ độc ác lười biếng làm việc. Kích hoạt kịch bản ẩn, thiết lập nhân vật thay đổi thành nam chính chuyện ngược. Thế là sau khi tôi lỡ tay làm vỡ một cái ly, đã bị nam nữ chính hợp lực tống vào ngục tù. Sau khi thụ án 5 năm, tôi đeo chiếc túi vải cũ nát bước ra khỏi cổng sắt nhà tù. Vừa ngước mắt lên đã thấy chiếc Bentley đậu bên lề đường và bóng dáng thướt tha quen thuộc đó. Bước chân tôi khựng lại, các loại cảm xúc tức thì ùa về như thủy triều, rồi nhanh chóng trở nên tê liệt. Khương Từ Ưu tiến lại gần, ánh mắt dừng lại một chút trên bộ quần áo giặt đến bạc màu của tôi, lên tiếng trước: "Ra ngoài được là tốt rồi, về nhà trước đi." Nói rồi, cô ấy đưa tay định đón lấy chiếc túi trên vai tôi, nhưng bị tôi lách người né tránh. Đồ không nặng tôi tự đeo được, không dám làm bẩn tay cô. Sắc mặt Khương Từ Ưu khựng lại, ngay sau đó mặt trầm xuống, lạnh lùng nói: "Ở trong đó 5 năm, anh vẫn chưa học tốt được sao? Ban đầu là tự anh làm sai chuyện, anh việc gì phải dùng thái độ này với tôi?" Tay tôi siết chặt dây đeo túi, tự giễu nhếch môi: "Là tôi làm sai chuyện, không nên làm vỡ cái ly do đích thân Hạ tiên sinh làm. Đi tù là tôi đáng đời." Khương Từ Ưu nghe tôi nói vậy, đôi mày lại càng nhíu chặt hơn. Cô ấy còn định nói gì đó, nhưng tôi đã bước về phía xe. Tôi mở cửa ghế sau, lại phát hiện ghế sau đang ngồi một người đàn ông và một đứa trẻ 3-4 tuổi. Hạ Cẩm Xuyên nhìn thấy tôi, ôn hòa cười nói: "Đã lâu không gặp, Tiêu tiên sinh, còn nhớ tôi không?" Ngón tay tôi cầm tay nắm cửa tức thì dùng lực đến trắng bệch. Kẻ hại tôi ngồi tù để lại tiền án tiền sự, sao tôi có thể không nhớ? Khương Từ Ưu lúc này đi tới, hiếm khi chủ động giải thích: "Biết anh sắp ra tù, Hạ Cẩm Xuyên đặc biệt cùng tôi đến đón anh, là muốn nói cho anh biết, cô ấy đã không còn bận tâm chuyện năm xưa nữa rồi." Nói rồi cô ấy nhíu mày kéo tôi sang ghế phụ. "Anh là chồng tôi, nên ngồi đây." Hai người lớn trong xe, một người tha thứ cho lỗi lầm năm xưa của tôi, một người còn nhấn mạnh thân phận tôi sẽ là chồng của tổng tài. Đúng là một đôi khoan hồng độ lượng, chẳng trách họ là người tình định mệnh của nhau. Tôi nhếch môi, không nói lời nào mà ngồi vào trong. Xe nhanh chóng lái về Bích Hải Lam Vịnh. Lúc xuống xe tôi có chút thẫn thờ, tiện chân bước vào căn biệt thự từng ở 3 năm. Vừa vào cửa tôi đã thấy bức ảnh cưới khổng lồ treo giữa phòng khách. Người đàn ông ôm Khương Từ Ưu trong ảnh lại chính là Hạ Cẩm Xuyên trong bộ vê may đo cao cấp. Tôi không khỏi thẫn thờ hỏi trong lòng: hệ thống, chẳng phải họ đã ở bên nhau rồi sao? Nam phụ là tôi đây, có phải nên rút lui rồi không? Hệ thống nhắc nhở tôi: "Ký chủ, hiện tại anh là nam chính chuyện ngược, anh cần cùng nữ chính Khương Từ Ưu đạt được thành tựu ngược luyến tàn tâm. Phần thưởng là anh có thể chọn thay đổi thân phận sau khi kết thúc nhiệm vụ." Tôi im lặng, ánh sáng trong mắt cũng tối sầm đi. Khương Từ Ưu chú ý đến ánh mắt của tôi, nghĩ rằng tôi đang ghen vì bức ảnh cưới. Kiên nhẫn giải thích: "Mấy năm nay áp lực bên phía gia tộc rất lớn, tôi cũng là vì bất đắc dĩ mới liên hôn với Hạ Cẩm Xuyên trên bề mặt." Cô ấy khựng lại, rồi bồi thêm một câu: "Nếu không phải vì anh không hiểu chuyện mà vào tù cải tạo, anh ấy căn bản không cần phải chịu thiệt thòi đóng kịch cùng tôi." Tôi nhìn cô ấy với vẻ khó tin rồi hỏi vặn lại: "Lại là lỗi của tôi sao?" Khương Từ Ưu còn chưa kịp mở lời, Hạ Cẩm Xuyên lại đột nhiên đứng dậy đi đến bên cạnh tôi, giả vờ thân mật khoác vai tôi nói: "Năm xưa vì một vài nguyên nhân, chúng tôi đã không tổ chức hôn lễ, nên chúng tôi quyết định sẽ tổ chức bù vào ngày kỷ niệm." Nghe vậy, tôi chẳng buồn gạt tay Hạ Cẩm Xuyên ra, ngược lại trong lòng hơi nhẹ nhõm. Đây chính là nút thắt cuối cùng của cốt truyện, tôi sắp có thể rời đi rồi. Giọng nói của Hạ Cẩm Xuyên lại mang theo tia ác ý khó nhận ra. Một lần nữa vang lên bên tai: "Tôi quyết định mời anh đến làm phù rể cho chúng tôi." Tôi xác nhận với hệ thống trong lòng, có phải chỉ cần tôi hoàn thành đoạn cốt truyện cuối cùng này là có thể thay đổi thân phận không? Sau khi nhận được câu trả lời khẳng định của hệ thống, tôi mới nhếch môi đồng ý dưới ánh mắt mong chờ của Hạ Cẩm Xuyên. Được. Khương Từ Ưu vẫn luôn quan sát thần sắc của tôi, lúc này mới hơi thở phào nhẹ nhõm, an ủi nói: "Cẩm Xuyên để anh vào tù của nhiên là đúng. Hiện tại anh trở nên hiểu chuyện thế này, tôi rất vui." Tôi nhếch môi, vị đắng chát cứ chảy mãi vào tận đáy lòng. Đợi thêm chút nữa, đợi sau khi xong đoạn cốt truyện cuối cùng, tôi và Khương Từ Ưu sẽ không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Sau khi đồng ý làm phù rể, Hạ Cẩm Xuyên khăng khăng đòi tôi đi cùng anh ta và Khương Từ Ưu thử lễ phục. Vừa thử xong bộ đồ phù rể, thay lại quần áo của mình, điện thoại của cha liền gọi tới. Giọng nói lo lắng của cha vang lên bên tai: "Cảnh Hoài, mau đến bệnh viện ngay, mẹ con xảy ra chuyện rồi." Đầu óc tôi oanh một tiếng, còn chưa kịp phản ứng, bản thân đã lao vụt ra ngoài. Đến bệnh viện, tôi mới được biết Khương Từ Ưu và Hạ Cẩm Xuyên sắp tổ chức đám cưới thế kỷ. Ngay khi tin tức về ngày kỷ niệm được tung ra, thì đã nhanh chóng lan truyền đi khắp nơi. Trên mạng ngoài những lời chúc phúc thì thấp thoáng có vài tiếng chói tai, dư luận ngày càng dữ dội. Tôi nhớ năm đó hình như họ còn có một gã mặt trắng tên Tiêu Cảnh Hoài, bám dai như đỉa. Khương tổng thật sự không còn cách nào, mới tống anh ta vào tù. Loại người này sao lại có tên trong danh sách phù rể? Không lẽ vẫn còn ý đồ xấu xa chứ? Dần dần có cư dân mạng đào lại tin tức tôi vào tù năm xưa, còn cả tin tức nhà họ Tiêu sa sút đến mức phá sản. Mẹ tôi còn bị máu lợn tạt trước cửa làm cho khiếp sợ đến mức nhập viện. Vạn hạnh là người không có gì nguy hiểm, ghé qua bệnh viện một chuyến. Ra ngoài tôi đi thẳng đến tập đoàn Khương Thị tìm Khương Từ Ưu. Tôi lạnh lùng nói: "Khương Từ Ưu, hiện tại chuyện hai người làm đám cưới đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của cha mẹ tôi rồi. Cô có thể ra mặt làm rõ một chút không? Ít nhất đừng để cư dân mạng nhắm vào cha mẹ tôi nữa." Khương Từ Ưu nghe thấy vậy lại nhíu mày, nghi hoặc hỏi vặn lại: "Làm gì có ai nhắm vào cha mẹ anh?" "Cảnh Hoài, tôi biết anh khó chịu, nhưng anh cũng đừng có chuyện bé xé ra to. Hơn nữa tôi đã giải thích với anh rồi, tôi chỉ cho anh ấy một đám cưới. Đợi hoàn thành giấc mơ của anh ấy, tôi sẽ chia tay với anh ấy. Tại sao anh không thể bình tĩnh đợi thêm một chút nữa?" Bàn tay buông thõng bên sườn tôi siết chặt lại, khí huyết trong ngực cuộn trào mãnh liệt.
giận dữ nói, tôi chuyện bé xé ra to sao? Nếu không phải cha mẹ tôi bị ảnh hưởng, cô kết hôn với ai cũng chẳng liên quan gì đến tôi. Nhưng nếu cha mẹ tôi lại vì hai người mà xảy ra chuyện gì, thì đám cưới của hai người cũng đừng hòng tổ chức. Sắc mặt Khương Từ Ưu đột nhiên biến đổi, thiếu kiên nhẫn cắt ngang lời tôi. Đủ rồi, Tiêu Cảnh Hoài, nếu còn gây rối vô lý thế này, tôi không ngại tống anh vào đó một lần nữa đâu. Lòng tôi lạnh giá, đến cả đầu ngón tay cũng thấm đẫm vẻ lạnh lẽo. Là tôi cuồng quá hóa quẩn, mới đi cầu xin người đàn bà đích thân tống mình vào tù này. Mấy ngày sau đó, tôi không gặp lại Khương Từ Ưu nữa, mà luôn ở trong bệnh viện chăm sóc mẹ. Hệ thống đã nói với tôi, đợi khi tôi thay đổi thân phận, người tên Tiêu Cảnh Hoài này sẽ chết đi trong thế giới này. Tôi chỉ muốn ở bên cha mẹ nhiều hơn trong những ngày cuối cùng. Một ngày trước ngày kỷ niệm, tôi đăng một bài viết dài đính chính trên mạng. Bên trong đều là những thứ tôi thu thập được những ngày qua, những bằng chứng có thể chứng minh sự trong sạch của mình. Sẽ không ai ngờ tới, năm đó để thoát khỏi số phận nam phụ độc ác, tôi đã ghi âm lại lúc bị bắt giữ, lưu trong chiếc điện thoại cũ. Trong đoạn âm thanh có thể nghe rõ giọng nói lạnh lùng trầm thấp của Khương Từ Ưu. Tiêu Cảnh Hoài, tôi đưa anh vào tù, cũng là để anh ở trong đó học lại quy tắc cho tốt. Với tư cách là chồng tôi, anh nên biết Hạ Cẩm Xuyên không phải là người anh có thể bắt nạt. Anh cũng đừng nghĩ đến chuyện kháng cáo. Trước khi anh nghĩ thông suốt, tôi sẽ không thả anh ra. Đoạn âm thanh này kết hợp với bài viết dài vừa tung ra, lập tức gây nên một làn sóng xôn xao trên mạng. Tuy nhiên chưa đầy nửa ngày, các bài thảo luận có độ hot cực cao trên mạng lại biến mất sạch sành xanh. Như thể mọi chuyện chưa từng xảy ra. Ngay cả bản thân bài viết cũng bị hiển thị cấm truy cập một cách khó hiểu. Nhìn dấu chấm than đỏ chói mắt trên màn hình, tôi không khỏi cảm thấy được khai sáng. Khi tôi bị mạng xã hội công kích, Khương Từ Ưu luôn miệng nói không thể vì tư lợi mà phạm pháp, không chịu dùng đến một chút quan hệ nào. Nhưng khi đụng đến chuyện của mình, cô ấy lại nhanh chóng dẹp yên mọi tiếng nói. Chỗ nào thấy được nửa phần buông xuôi mặc kệ chứ. Chưa đợi tôi đi tìm Khương Từ Ưu đòi lời giải thích, Khương Từ Ưu đã về biệt thự trước một bước, mắng xối xả vào mặt tôi. Tiêu Cảnh Hoài, anh thế này là có ý gì? Mấy năm anh không có mặt, chính Hạ Cẩm Xuyên đã thay anh thực hiện trách nhiệm của nam chủ nhân Khương gia. Anh không biết, biết ơn thì thôi đi, bây giờ nhất định phải dồn anh ấy vào đường chết sao? Tôi nhìn bộ dạng hùng hổ của cô ấy, không thể nhịn được nữa mà phản bác. Khương Từ Ưu, cô cứ mãi đẩy mọi sai lầm lên đầu tôi. Có phải đã quên mất năm đó rốt cuộc xảy ra chuyện gì không? Là cô mặc kệ Hạ Cẩm Xuyên vu khống tôi, tống tôi vào tù, nói dối bao nhiêu năm như vậy, có phải cô cũng tự lừa gạt luôn chính mình rồi không? Thần sắc Khương Từ Ưu khựng lại, sắc mặt ngay sau đó trở nên cực kỳ khó coi, lạnh lùng nói, nếu đã quyết tâm muốn gây chuyện, vậy thì đừng tham gia hôn lễ nữa. Nói xong, cô ấy không đợi tôi phản ứng, đã bảo vệ sĩ cưỡng chế lôi tôi vào phòng ngủ, khóa trái cửa phòng. Giọng nói lạnh lẽo của cô ấy truyền qua cánh cửa. Vốn dĩ tôi định đợi hôn lễ kết thúc sẽ công bố với tất cả mọi người, anh mới là người chồng thực sự của tôi, nhưng bây giờ xem ra không cần thiết nữa rồi. Cùng với tiếng bước chân xa dần, căn phòng tức thì rơi vào khoảng lặng tĩnh mịch. Tôi sững sờ một lúc rồi mới hỏi hệ thống, tôi bị nhốt ở đây, không cách nào tham gia hôn lễ, có phải không thể hoàn thành nhiệm vụ không? Giọng nói máy móc của hệ thống vang lên. Theo cốt truyện ban đầu, anh nên gặp tai nạn tử vong tại hôn lễ, nhưng hiện tại cốt truyện đã nảy sinh thay đổi, điều kiện tương ứng được nới lỏng, chỉ cần hoàn thành nút thắt tử vong vào thời điểm tương ứng là được. Lúc này tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Tôi ở trong phòng không khóc không nháo, lặng lẽ đợi đến ngày thứ hai. Toàn mạng đều đang live stream đám cưới thế kỷ của Khương Từ Ưu và Hạ Cẩm Xuyên. Tôi thấy trên điện thoại, toàn bộ hội trường được phủ kín bởi những đóa hồng trắng tinh khiết trị giá nghìn vàng, mà hai người trong bộ lễ phục, phía sau là một màn pháo hoa hoành tráng được sắp xếp tỉ mỉ. Vị trí phù rể vốn thuộc về tôi cũng đã sớm bị một chàng trai khác thay thế, không một ai nhớ rằng tôi vốn dĩ nên xuất hiện ở đó. Tôi nằm trên giường, lặng lẽ nhìn lên màn hình, cảnh cô dâu chú rể ôm hôn nhau trong tiếng reo hò của muôn người. Trong lòng từ lâu đã không còn gợn chút sóng lòng nào. Lúc này trước mặt tôi xuất hiện một bảng điều khiển, trên đó là những thân phận khác nhau có thể lựa chọn. Giọng nói của hệ thống vang lên bên tai. Ký chủ, xin hãy xác nhận lần cuối có muốn viết lại cuộc đời hay không? Nếu xác nhận, xin hãy chọn người mà anh muốn trở thành. Từ trong danh sách thông tin vài thân phận trước mắt, tôi im lặng một lúc, bình tĩnh chỉ vào một người đàn ông có gương mặt tuấn lãng. Tôi không muốn bị Khương Từ Ưu thao túng cuộc đời nữa, tôi muốn trở nên có quyền thế hơn cô ta. Khương thị phụ thuộc vào thiếu gia Thẩm gia đã thành người thực vật 3 năm trước, tôi muốn trở thành anh ta. Hệ thống đáp lại. Đã nhận, bắt đầu chuyển đổi mục tiêu. Tôi từ từ nhắm hai mắt lại, nằm phẳng trên giường. Trong chiếc điện thoại bên tai, bản nhạc hành khúc đám cưới lại vang lên, mà sinh mạng của tôi đồng thời đang trôi đi nhanh chóng. Rất nhanh, người đàn ông trên giường đã trở thành một xác chết lạnh lẽo. Một giọng nói máy móc đột nhiên vang lên trong hư không. Viết lại cuộc đời thành công, đã thay đổi thân phận ký chủ thành thái tử gia kinh giới Thẩm Dạ Hàn. Tại hiện trường lễ kỷ niệm, Khương Từ Ưu diện bộ váy cưới trắng tinh đứng trên sân khấu, cả người lại cảm thấy bồn chồn không sao tả xiết. Mọi thứ rõ ràng đã được tổng duyệt qua, nhưng trong lòng cô ấy vẫn luôn cảm thấy một tia bất an. Cô ấy nhìn Hạ Cẩm Xuyên trên sân khấu, chậm rãi bước tới. Anh ta mặc một bộ vesti trắng sạch sẽ, trong mắt mang theo niềm vui sướng và mong chờ rõ rệt, đứng giữa những cánh hoa bay lượn ngập trời. Trong lúc thẫn thờ, gương mặt đó trong tầm mắt của Khương Từ Ưu lại biến thành dáng vẻ của tôi. Đồng tử cô ấy co rụt lại, theo bản năng thốt lên, Cảnh Hoài. Hạ Cẩm Xuyên cũng nghe thấy câu này, sắc mặt tức thì khó coi đi mấy phần. Từ Ưu, em đang nói gì vậy? Anh là Hạ Cẩm Xuyên, đây là ngày kỷ niệm của chúng ta, sao em vẫn còn đang nghĩ đến anh ta? Lời nói của anh ta khơi dậy sự bực bội sâu thẳm trong lòng Khương Từ Ưu một cách khó hiểu, khiến cô ấy không tự chủ được mà nhíu mày. Vốn nghĩ chỉ là đi lướt qua cho xong chuyện, nhưng không ngờ khi người dẫn chương trình tuyên đọc lời chúc phúc, đột nhiên lấy ra một hộp nhẫn. Hạ Cẩm Xuyên nhận lấy hộp nhẫn đó, cười nói với người phụ nữ. Từ Ưu, năm đó khi kết hôn đã xảy ra sự cố, em vẫn luôn chưa từng đeo nhẫn cho anh lấy một lần. Bây giờ em có nguyện ý giúp anh bù đắp sự tiếc nuối này không? Khương Từ Ưu nhìn chiếc nhẫn trong hộp, lồng ngực lại thắt lại theo bản năng. Tuy nhiên dưới sự chứng kiến của bao người, cô ấy vẫn cầm lấy chiếc nhẫn, với thần sắc căng cứng đeo vào ngón tay của Hạ Cẩm Xuyên. Sau khi nghi lễ kết thúc, người phụ nữ tức giận kéo anh ta ra hậu trường. Anh vừa nãy đang làm cái gì vậy? Chẳng phải chúng ta đã nói xong rồi sao? Cho anh một đám cưới mà anh muốn. Hợp đồng của chúng ta đến đây là kết thúc,
cần gì phải làm chuyện thừa thãi này. Nghe vậy, Hạ Cẩm Xuyên lại có chút không cam tâm nói, Từ Ưu, thời gian bao nhiêu năm nay, sao anh có thể vẫn coi quan hệ giữa chúng ta là một cuộc giao dịch được? Chẳng lẽ em thực sự không có chút tình cảm nào với anh sao? Khương Từ Ưu mày nhíu chặt, thản nhiên nhìn anh ta. Chúng ta đã nói rõ từ sớm rồi, trước khi anh ấy trở về, chúng ta đôi bên cùng có lợi, tôi đối phó với gia đình, anh cũng có thể cho Vũ Hân một danh phận. Bây giờ con bé đã lớn rồi, cũng đã đến lúc nên biết tôi không phải là mẹ nó. Hạ Cẩm Xuyên mặt xám nghét nắm lấy cánh tay cô ấy, nhưng người phụ nữ gỡ từng ngón tay anh ta ra, giọng nói vô cùng bình thản, cho dù Tiêu Cảnh Hoài có quấy nhiễu không nhìn rõ tình hình thế nào đi nữa, anh ấy vẫn là chồng tôi. Ngay từ đầu tôi đã nói rồi, để anh đừng coi trọng mối quan hệ của chúng ta. Cô ấy khựng lại một chút, rồi mới nói tiếp, đám cưới và thể diện anh muốn tôi đã cho anh rồi, tốt nhất anh đừng có đeo bám nữa. Nói xong, Khương Từ Ưu liền bỏ lại, một mình Hạ Cẩm Xuyên quay người vội vàng rời khỏi chỗ đó. Nhìn hội trường bầu không khí ôn hòa vui tươi, cô ấy không khỏi có chút phẫn nộ, vốn tưởng Tiêu Cảnh Hoài sẽ không kiềm chế được mà đến phá đám, không ngờ anh ta lại có thể bình tĩnh đến thế. Mình rõ ràng là vợ anh ta, tổ chức đám cưới với người đàn ông khác, chẳng lẽ anh ta không quan tâm một chút nào sao? Trước đây rõ ràng chỉ cần mình đi hơi gần Hạ Cẩm Xuyên một chút, anh ta luôn tìm lý do để gây sự. Càng nghĩ như vậy, trong lòng dần tích tụ một cơn thịnh nộ, còn xen lẫn những cảm xúc không tên. Khương Từ Ưu lấy cớ có việc, trực tiếp lái xe rời khỏi hội trường, lao về phía biệt thự. Trong biệt thự vô cùng yên tĩnh, cô ấy dạo bước đi tới phòng ngủ, thấy cửa phòng vẫn luôn khóa như lúc cô ấy đi ra ngoài. Tim đột nhiên nảy lên một cái, người phụ nữ nén lại nỗi bất an đang lan tỏa, lên tiếng, Cảnh Hoài, chỉ cần bây giờ anh chịu nhận lỗi, tôi sẽ thả anh ra. Trong nhà lặng ngắt như tờ, cô ấy có chút bực bội nắn đốt ngón tay, nói lần nữa, tôi cho anh thêm một cơ hội nữa, chỉ cần anh nói một câu, tôi có thể cân nhắc tha thứ cho anh. Lần này Khương Từ Ưu đợi 3 phút, nhưng vẫn không có ai hồi đáp. Cô ấy lạnh mặt mở khóa cửa, tức giận sảy bước vào trong phòng, lớn tiếng chất vấn, Tiêu Cảnh Hoài, anh rốt cuộc đang làm mình làm mày cho ai xem? Anh có biết không? Ánh mắt rơi trên giường vào giây tiếp theo, lời nói của Khương Từ Ưu lập tức đóng băng nơi cổ họng, cơ thể sớm đã mất đi sắc máu, yên lặng nằm trên giường, như một cơn ác mộng xua tan không được. Suy nghĩ của Khương Từ Ưu trong chốc lát bị nỗi kinh hoàng chiếm lấy. Cô ấy lao tới nắm lấy cơ thể tôi, nhưng bị cảm giác lạnh lẽo trên da kích thích mà buông tay ra. Cảnh Hoài, anh làm sao vậy? Cô ấy mặt trắng bệch lấy điện thoại ra, sau khi nhấn vào phím quay số, nhất thời mờ mịt không biết nên gọi cho ai. Qua một lát, người phụ nữ mới có thể run rẩy bấm số cấp cứu. Biệt thự Tượng Sơn số 107. Có người hôn mê rồi, mau cử một chiếc xe cấp cứu đến đây. Ngay sau khi cúp điện thoại, hai chân cô ấy đều có chút bủn rủn, chỉ có thể dựa vào cạnh giường che mặt lại. Khương Từ Ưu cúi đầu lẩm bẩm tự nói, Cảnh Hoài, anh nhất định sẽ không sao đâu, là tôi không tốt, không nên nhốt anh ở đây. Bác sĩ đến ngay bây giờ thôi, anh kiên trì thêm một lát nữa. Nhân viên y tế đến rất nhanh, tuy nhiên bác sĩ cấp cứu vừa chạm vào cơ thể trên giường, liền lắc đầu nói, thưa cô, đã quá muộn rồi. Anh ấy đã hoàn toàn mất đi dấu hiệu sinh tồn. Bệnh viện chúng tôi sẽ cấp cho cô một giấy chứng tử. Cô vẫn nên trực tiếp liên hệ với nhà tang lễ đi. Khương Từ Ưu đang có chút thất thần nghe vậy liền lập tức ngẩng đầu lên. Cô ấy kích động đứng dậy, túm lấy cổ áo của vị bác sĩ đó. Ông đang nói bậy bạ gì đó? Cơ thể anh ấy khỏe mạnh lắm, sao có thể đột ngột qua đời được? Nếu không muốn mất việc, thì lập tức đưa anh ấy đến bệnh viện cấp cứu ngay. Bác sĩ nhíu mày nhìn Khương Từ Ưu đang như phát điên, còn định khuyên thêm vài câu, nhưng bị cô y tá bên cạnh kéo ống tay áo. Thấy vậy ông ấy cũng chỉ có thể thở dài một tiếng, cùng các nhân viên cấp cứu khác hợp lực khiêng cơ thể tôi lên cáng. Sau khi vào bệnh viện, cáng lại được đưa thẳng tới nhà xác. Bất cứ ai cũng có thể nhận ra, cơ thể này sớm đã không còn dấu hiệu sinh tồn. Phía bệnh viện nhanh chóng đưa ra kết quả, bác sĩ phụ trách khám nghiệm tử thi giao kết quả phán đoán cho Khương Từ Ưu đang ở hành lang. Nhíu mày nói, nguyên nhân cái chết của người quá cố rất khó phán đoán, có thể là do nhiều yếu tố phức tạp gây ra ngưng tim đột ngột. Dựa theo tình trạng cơ thể mà phán đoán, anh ấy quanh năm ở trong trạng thái áp lực cao với môi trường khắc nghiệt, có lẽ đã để lại mầm mống bệnh tật từ lúc đó. Nghe thấy kết quả, Khương Từ Ưu đầu tiên là ngẩn ra, sau đó lập tức đỏ mắt, lớn tiếng nói láo, sao có thể chứ? Anh ấy chỉ ngồi tù 5 năm thôi mà, trước khi vào tù cơ thể khỏe mạnh lắm, sao có thể đột ngột qua đời được? Nếu đám lang băm các người không chữa được, thì tôi chuyển sang bệnh viện khác. Thấy tâm trạng cô ấy kích động, bác sĩ chỉ có thể khuyên nhủ hết lời, thưa cô, với tình hình hiện tại, cho dù cô có liên hệ với bệnh viện khác, họ cũng sẽ không sẵn lòng tiếp nhận đâu. Người chết đã rồi, vẫn nên sớm để anh ấy ngồi yên mà đẹp đi. Nói xong, bác sĩ không nói thêm gì nữa, rời khỏi hành lang. Khương Từ Ưu cả người như bị đóng đinh tại chỗ, mãi không cử động. Không biết qua bao lâu, đến cả bộ VC cũng không kịp thay, Hạ Cẩm Xuyên đã chạy đến bên cạnh cô ấy. Anh ta hồn hển nói, Từ Ưu, em đột nhiên rời khỏi hôn lễ, anh căn bản không cách nào giải thích với mọi người được, sao anh lại chạy đến bệnh viện thế này? Có chuyện gì xảy ra sao? Người phụ nữ siết chặt nắm tay, giống như đang ép bản thân phải mở lời, cứng nhắc nói, Cảnh Hoài, anh ấy xảy ra chuyện rồi. Hạ Cẩm Xuyên trong lòng vui mừng, nhưng vội vàng che giấu thần sắc đi, lo lắng hỏi, anh ta xảy ra chuyện gì rồi? Em đừng vội, chúng ta quay về cử hành xong hôn lễ đã, rồi sẽ cùng đi thăm anh ta. Thấy Giang Từ Ưu không lên tiếng, hắn tiếp tục nói, hơn nữa trước đây anh ta cũng từng giả bệnh mà, liệu có phải? Người phụ nữ lạnh giọng ngắt lời hắn, bác sĩ nói anh ấy chết rồi. Hạ Cẩm Xuyên tức thì lắp bắp nói, cái gì? Làm sao mà? Giang Từ Ưu im lặng hồi lâu, đột nhiên vươn tay dùng lực siết chặt lấy cổ tay hắn, hung tợn mở miệng, Hạ Cẩm Xuyên, anh ấy chết đều là lỗi của anh. Hạ Cẩm Xuyên đôi mắt có chút hoảng loạn nhìn Khương Từ Ưu. Từ Ưu, em rốt cuộc đang nói cái gì vậy? Gần đây anh thậm chí còn chưa từng gặp Tiêu Cảnh Hoán, cái chết của anh ta có liên quan gì đến anh? Cô vẫn kiên định nhìn chằm chằm Hạ Cẩm Xuyên, nếu không phải vì anh nhất quyết muốn tổ chức hôn lễ này, những chuyện trước kia sao có thể bị khơi lại? Anh ấy cũng không vì giận dỗi mà bị tôi nhốt tổ chức hôn lễ này, những chuyện trước kia sao có thể bị khơi lại? Anh ấy cũng không vì giận dỗi mà bị tôi nhốt ở trong phòng. Lý lẽ này khiến lồng ngực Hạ Cẩm Xuyên nghẹn lại.
Hắn giận quá hóa cười, không kìm được lớn tiếng phản bác. Khương Tử Ưu, năm đó không phải chính em tùy tiện tìm một lý do tống anh ta vào tù sao? Vết sẹo trên người anh ta em cũng đã thấy rồi mà. Ai biết được có phải vì ở trong tù bị tổn thương thân thể nên mới đột ngột qua đời không? Lời của Hạ Cẩm Xuyên trùng khớp với nhận định của bác sĩ, khiến Giang Tử Ưu không khỏi lảo đảo. Khoảnh khắc tiếp theo, cơn giận của người phụ nữ xông thẳng lên tim, lớn tiếng nói, anh nói bậy, nếu không phải tại anh thì sao tôi lại tống anh ấy vào đó? Nếu thỏa thuận đã kết thúc, ngày mai chúng ta đi ly hôn. Cô giống như đang trốn tránh, không nghe thêm lời biện bạch của Hạ Cẩm Xuyên, trực tiếp đi thẳng về phía nhà xác. Sau đó đi lấy giấy chứng tử. Một câu hỏi trước đó của bác sĩ lại khiến cô chết chân tại chỗ. Thưa cô, bệnh viện có quy định, mời cô đưa ra chứng minh quan hệ với người quá cố trước. Chúng tôi sẽ ưu tiên giao cho người thân trực hệ. Giang Tử Ưu lập tức mở miệng nói, tôi là vợ của anh ấy. Lời nói được một nửa, cô bỗng khựng lại. Năm đó giấy đăng ký kết hôn cô làm với tôi rõ ràng là giả, căn bản không có cách nào chứng minh chuyện này. Thấy người phụ nữ này ngập ngừng, bác sĩ không khỏi có chút mất kiên nhẫn nói, nếu không có cách nào chứng minh, bệnh viện sẽ liên lạc với người thân trực hệ trên hộ khẩu. Thưa cô, nếu cô không có bất kỳ quan hệ gì với người quá cố, thì đừng ở đây gây rối nữa. Khương Tử Ưu như chạy trốn lái xe về nhà. Cô dạo bước đi vào thư phòng, mở két sắt ra, nhưng khi nhìn thấy 4 cuốn sổ đăng ký kết hôn đặt trong đó, tim cô run lên. Mấy cuốn giấy tờ này đã bị người ta động vào. Trong đầu người phụ nữ lập tức hiện ra dáng vẻ từng thấy tôi đứng trước két sắt. Cô trong phút chốc hiểu ra tất cả. Có phải anh ấy đã biết rồi không? Nghĩ đến việc tôi ngày càng trở nên xa cách, thái độ lạnh lùng, trong lòng Giang Tử Ưu bỗng trào dâng mấy phần hoảng sợ. Cuốn sổ kết hôn giả cầm trong lòng bàn tay trở nên nóng bỏng như bà nùi. Cô quỳ sụp xuống đất, lẩm bẩm tự nhủ, Cảnh Hoài, em chỉ là chưa kịp giải thích với anh thôi, không phải cố ý lừa anh đâu. Em vốn định chỉ cần ly hôn với Hạ Cẩm Xuyên, sẽ lập tức bàn chuyện thân mật với anh, gả cho anh một lần nữa. Nhưng tại sao anh ngay cả một lát thôi cũng không đợi được? Ngồi thẫn thờ trong thư phòng hồi lâu, trợ lý đột nhiên gọi điện đến. Không xong rồi Giang tổng, trên mạng đột nhiên xuất hiện rất nhiều lời đồn. Cô mau xem đi ạ. Giang Tử Ưu mở điện thoại ra, phát hiện một phóng viên nổi tiếng thường xuyên bóc phốt nội tình hào môn đã đăng một bài viết. Nội dung bên trong chính là nội tình việc cô từng đồng thời kết hôn với 2 người đàn ông. Do bằng chứng đưa ra hoàn toàn xác thực, danh tiếng của cô và Hạ Cẩm Xuyên đã tụt dốc không phanh. Ngay cả hôn lễ thế kỷ khiến người ta ngưỡng mộ trước đó cũng trở thành đối tượng bị khinh bỉ. Để ngăn chặn tình hình tồi tệ thêm, Khương Tử Ưu chỉ đành gượng dậy tinh thần đến công ty. Đi được nửa đường, đột nhiên có một chiếc xe tải lao ra từ điểm mù với tốc độ cao, đâm sầm vào thân xe, nơi mất đi ý thức, đâm sầm vào thân xe. Một giây cuối cùng trước khi mất đi ý thức, trong tầm mắt người phụ nữ chỉ còn lại chiếc bùa bình an bị đứt dưới gương chiếu hậu. Giang Tử Ưu mở mắt ra, phát hiện mình đang nằm trong phòng ngủ ở nhà. Cô vừa định cử động thì chạm phải một cơ thể ấm nóng bên cạnh. Tầm mắt rơi vào gương mặt quen thuộc bên cạnh là trái tim cô. Tức thì bùng nổ một niềm vui sướng mãnh liệt, không kìm được ôm chặt lấy đối phương, kích động nói, Cảnh Hoài, anh quả nhiên vẫn còn sống. Chuyện trước kia là lỗi của em, là em đã không giải thích rõ ràng với anh. Em sẽ giải thích rõ mọi chuyện với anh. Tôi lại không dịu dàng mở lời như cô ấy dự đoán, mà quay lưng về phía cô ấy, im lặng hồi lâu. Ngay khi người phụ nữ bắt đầu cảm thấy có gì đó không ổn, tôi mới quay đầu lại, dùng đôi mắt vô thần nhìn cô ấy. Khương Tử Ưu, cô định giải thích tại sao lại hại chết tôi sao? Giang Tử Ưu ra đầu tê dần, lúc này mới phát hiện, nhận ra cơ thể trong lòng không biết từ lúc nào đã trở nên lạnh thấu xương. Cô hoảng loạn đẩy tôi ra. Không, không phải em hại chết anh, là Hạ Cẩm Xuyên. Người phụ nữ bừng tỉnh mở mắt, lúc này mới phát hiện khung cảnh trước mắt đã biến thành bệnh viện. Tất cả vừa rồi chỉ là một giấc mơ. Cô ngồi dậy từ trên giường, phớt lờ những cơn đau nhức trên cơ thể, trực tiếp rút kim truyền dịch trên mu bàn tay ra. Trợ lý bên ngoài nghe thấy tiếng động, vội vàng đi vào phòng. Giang tổng, bác sĩ nói rồi, cô bây giờ vẫn chưa được cử động đâu. Khương Tử Ưu giọng khàn đặc ngắt lời anh ta. Bùa bình an của tôi đâu? Trợ lý ngẩn ra, hồi lâu mới nhớ ra người phụ nữ đang ám chỉ điều gì. Cô ấy quên mất cô ấy rồi. Bùa bình an của tôi đâu? Trợ lý ngẩn ra, hồi lâu mới nhớ ra người phụ nữ đang ám chỉ điều gì. Cô ấy có chút khó xử nói, Giang tổng, lúc đó chiếc xe tải đâm rất mạnh, cô chỉ bị thương nhẹ đã là vạn hạnh rồi, còn chiếc Bentley kia vì hư hỏng quá nặng nên đã được kéo đến xưởng để báo phế rồi. Giang Tử Ưu ngồi bên mép giường, lặng lẽ mím môi. Ngay sau đó cô ấy như sực nhớ ra điều gì, đột nhiên ngẩng đầu lên, hoảng hốt hỏi, tôi gặp chuyện đã trôi qua bao lâu rồi? Trợ lý thành thật trả lời, đã trôi qua 3 ngày rồi. Thời gian qua ý thức của cô luôn chập chờn. Cô lập tức đứng bật dậy, nhưng lại vì một cơn đau đầu dữ dội mà ngồi phịch lại giường. Giang Tử Ưu ôm đầu khó khăn hỏi, vậy Cảnh Hoài, anh ấy? Đối phương dường như hiểu được ý cô, lập tức tiếp lời, tang lễ của Tiêu tiên sinh đã kết thúc rồi. Cô yên tâm, ngày hôm đó bệnh viện đã liên lạc với cha mẹ anh ấy, họ sau khi hỏa táng đã nhận cho cốt của anh ấy đi rồi. Giang Tử Ưu có chút đau đớn nhắm mắt lại, một lần nữa gượng dậy đứng lên, yếu ớt nói, bây giờ đưa tôi đến Tiêu gia ngay. Trợ lý ngập ngừng đỡ cô ấy nói, nhưng Giang tổng, phía Tiêu gia trước đó đã bị công ty thâu tóm, họ chưa chắc đã chịu gặp cô đâu. Người phụ nữ day day chân mày, chém đinh chặt sắt nói, không cần nói nhiều, bây giờ đưa tôi qua đó ngay, cho cốt của anh ấy tôi nhất định phải lấy về. Ngoài cái đó ra, cô đã không còn gì nữa rồi. Đến Tiêu gia, cha mẹ tôi của nhiên lựa chọn đóng cửa không tiếc. Ánh mắt cha tôi u ám đến mức gần như có thể nhỏ ra nước, mẹ tôi thì đỏ hoe mắt, điên cuồng vứt đồ đạc vào người Khương Tử Ưu. Cô cút ra ngoài cho tôi, cái đồ hung thủ hại chết con trai tôi. Người phụ nữ lẳng lặng chịu đựng tất cả, giọng điệu đều có chút thấp hèn. Cha mẹ, con đến để đưa Cảnh Hoài về nhà, con là vợ của anh ấy, cho cốt của anh ấy lý ra nên do con bảo quản, sau này chúng con sẽ được chôn cùng nhau. Cha mẹ tôi nghe vậy càng thêm tức giận, người cha vốn luôn điềm đạm nội liễm trực tiếp gầm lên,
Cút ra ngoài, con trai tôi không có bất kỳ quan hệ gì với cô hết. Người phụ nữ lại chậm rãi lên tiếng, dù hai người có giấu anh ấy đi, sớm muộn gì anh ấy cũng sẽ quay về bên cạnh con thôi. Khương Tử Ưu nói được làm được. Những ngày sau đó, ngày nào cô ấy cũng xuất hiện trước cửa Tiêu gia không sót ngày nào. Cha mẹ tôi xua đuổi nhiều lần không thành, đành mặc kệ cô ấy đứng ngoài cửa, thậm chí còn gọi cả phóng viên đến. Trước sự truy hỏi của phóng viên, cô ấy cũng chỉ thản nhiên đáp lại, tôi chỉ đang bù đắp lỗi lầm của mình thôi, tôi muốn đón chồng mình về nhà. Câu hỏi của đối phương lại vô cùng sắc bén. Chúng tôi đã điều tra qua, người có quan hệ hôn nhân thực sự với cô là Hạ Cẩm Xuyên. Hạ tiên sinh phải không? Khương Tử Ưu im lặng một lúc, trầm giọng mở lời, đó chỉ là một sai lầm thôi, tôi sẽ sửa chữa nó. Câu nói này giống như thức tỉnh cô ấy, khiến cô ấy nhận ra điều mình nên làm nhất là gì. Người phụ nữ trực tiếp gọi điện cho Hạ Cẩm Xuyên. Chúng ta ly hôn ngay lập tức, tôi đợi anh ở cục dân chính. Hắn bị đánh cho không kịp trở tay, còn muốn tranh biện Tử Ưu. Bây giờ Tiêu Cảnh Hoài đã chết rồi, em hà tất gì cứ phải ly hôn với anh? Chúng ta cùng Vũ Hân là một gia đình ba người hạnh phúc không tốt sao? Con bé đã gọi em là mẹ suốt 3 năm rồi, em thực sự nhẫn tâm sao? Con bé đã gọi em là mẹ suốt 3 năm rồi, em thực sự nhẫn tâm rời bỏ con bé sao? Khương Tử Ưu vô cảm đáp lại, tôi chỉ cho anh nửa tiếng đồng hồ thôi, trong vòng nửa tiếng không xuất hiện, tôi sẽ khiến Hạ gia phá sản. Nói xong, cô ấy liền thực sự đứng đợi Hạ Cẩm Xuyên trước cửa cục dân chính. Nửa tiếng trôi qua, hắn vẫn không lộ diện, cô trực tiếp gọi điện cho trợ lý. Phương án thâu tóm Hạ thì đã làm trước đó, trực tiếp bắt đầu đi, không cần đến đăng gì cả. Mệnh lệnh của Giang Tử Ưu ban xuống chưa đầy một tiếng, Hạ Cẩm Xuyên liền mặt mày trắng bệch xuất hiện ở cục dân chính. Hắn hốt hoảng nói, Khương Tử Ưu, anh đồng ý với em rồi, bây giờ sẽ ly hôn với em ngay, mau bảo người của em dừng tay lại đi. Mới chỉ qua một tiếng ngắn ngủi, giá trị thị trường của Hạ thị đã bốc hơi 30. Khương Tử Ưu chỉ thờ ơ nhìn hắn, đi đầu bước vào trong cục dân chính, thản nhiên nói, làm xong thủ tục rồi nói sau. Hạ Cẩm Xuyên sốt sắng phối hợp với mọi quy trình. Sau khi hoàn tất liền cố nặn ra một nụ cười, bây giờ có thể để Khương thị dừng lại được chưa? Lúc này cô mới gọi lại cho trợ lý, kế hoạch thâu tóm Hạ thị có thể dừng rồi. Câu nói tiếp theo lại khiến sắc mặt Hạ Cẩm Xuyên trắng thêm mấy phần. Cổ phần trực tiếp bán tổng bán tháo ra thị trường đi, để bọn họ tự sinh tự diệt. Hạ Cẩm Xuyên suy sụp lao tới, túm lấy tay áo người phụ nữ lớn tiếng nói, Khương Tử Ưu, rốt cuộc tại sao em lại làm vậy? Có gì thì em cứ nhắm vào anh này, tại sao lại động vào sản nghiệp của Hạ gia? Giang Tử Ưu nhếch mép, lộ ra một nụ cười giễu cợt, vậy thì anh cũng hãy nếm trải giống như Cảnh Hoài đi. Nhếch mép một cái, lộ ra một nụ cười giễu cợt, vậy thì anh cũng giống như Cảnh Hoài, nếm thử mùi vị ngồi tù xem thế nào. Hạ Cẩm Xuyên vô thức buông tay, đừng, tôi không muốn ngồi tù. Khương Tử Ưu, tôi và em đã mặn nồng bao nhiêu năm nay, em không thể đối xử với tôi như vậy. Cô không nhìn đối phương thêm một cái nào nữa, hất tay hắn ra rồi rời khỏi cục dân chính. Tháng tiếp theo, Khương Tử Ưu vẫn đều đặn xuất hiện trước cửa Tiêu gia không sót ngày nào. Một buổi sáng nọ, cha mẹ tôi lại hoàn toàn biến mất như thể bốc hơi khỏi nhân gian, đến cả nhà cửa cũng bị dọn dẹp sạch xanh xanh. Cô ấy phát điên sai người tìm kiếm tung tích của hai người, thậm chí còn đưa ra mức tiền thưởng hàng triệu tệ. Trò hề này mãi cho đến khi Khương Mẫu ra mặt mới dừng lại. Bà đau lòng vì con không cầu tiến mà khuyên nhủ con gái Tử Ưu, cha con không chỉ có mỗi mình con là con đâu, con còn muốn kế thừa Khương gia nữa không hả? Nghĩ đến cô bổ nhí mà cha nuôi bên ngoài và đứa con riêng trạc tuổi mình, Giang Tử Ưu không thể không thỏa hiệp. Cô theo sự sắp xếp của Khương Mậu đến Yến Kinh, tham gia bữa tiệc do Thẩm gia, một thế gia hàng đầu trong giới kim tiền, đích thân tổ chức. Giữa tiếng ly chén chạm nhau, người phụ nữ lạnh lùng nhìn từng nhóm người tụ tập trò chuyện, không hề có ý định bắt chuyện với ai. Một tràng xôn xao chuyển đến, chỉ thấy trước cửa hội trường từ từ tiến vào hàng chục chiếc xe sang trọng nhưng kín tiếng xếp thành hàng dài, giống như đang đón chào sự xuất hiện của ai đó. Chiếc xe cuối cùng dừng lại trước cửa, một nam tử mặc âu phục may đo cao cấp bước xuống xe. Ánh mắt Giang Tử Ưu rơi trên gương mặt đối phương, trong phút chốc trái tim lỡ một nhịp, cô không kìm được lẩm bẩm mở lời, Cảnh Hoài. Ánh mắt tôi vô tình lướt qua người Khương Tử Ưu, sau đó liền hờ hững rời đi. Tôi không ngờ lại chạm mặt đối phương sớm như vậy. Xem ra trong cõi u minh, ngay cả vận mệnh cũng đang thúc đẩy tôi lấy răng đền răng, hoàn thành cuộc báo thù của mình. Tuy nhiên tôi không tiến lên phía trước, mà đi về phía người phụ nữ Kiều Nguyệt đã đợi tôi ở giữa bữa tiệc từ lâu. Bây giờ thân phận của mình là thiếu gia Thẩm gia, Thẩm Dạ Hàn, mà cô ấy chính là dì nhỏ của tôi. Tôi nắm lấy bàn tay Kiều Nguyệt đưa ra, tùy ý cười nói, xin lỗi dì nhỏ, con đến muộn. Cô ấy không để lộ cảm xúc gì, chỉ khẽ mê mơ một tiếng. Tôi không khỏi rơi vào một chút hồi ức. Cái nhìn đầu tiên khi tỉnh dậy từ bóng tối, thứ tôi nhìn thấy chính là khuôn mặt của Kiều Nguyệt. Tôi cảm thấy một cơn ho khan, vô thức khàn giọng thốt lên nước. Vừa quay đầu liền bắt gặp người phụ nữ đang ngồi ngay ngắn bên giường, đang lật xem một cuốn cổ thư. Biểu cảm của cô ấy hơi khựng lại, sau đó mới có phản ứng. Dạ Hàn, con. Kiều Nguyệt đứng dậy, vội vàng rót một ly nước ấm quay lại, cẩn thận đút vào miệng tôi. Giọng nói người phụ nữ thanh lãnh, nhưng lại chứa đựng mấy phần quan tâm khó nhận ra. Chậm một chút, con vừa mới tỉnh lại, không được uống nhiều như vậy. Đợi tôi uống gần xong, cô ấy lập tức gọi bác sĩ đến, làm một cuộc kiểm tra toàn diện cho tôi. Kết quả kiểm tra cho thấy, tình trạng cơ thể tôi không có bất kỳ vấn đề gì, ngoại trừ một chút teo cơ không thể tránh khỏi. Các chỉ số khác gần như không có gì khác biệt với người bình thường. Tôi im lặng ngồi một bên. Bất kỳ khác biệt nào, tôi im lặng ngồi một bên, lặng lẽ nghe Kiều Nguyệt trò chuyện với bác sĩ. Trong lòng tôi biết rõ, đây là công lao của hệ thống. Cơ thể này từ lâu đã không còn linh hồn, trở thành một cái xác rỗng. Trong lúc trầm tư, Kiều Nguyệt lại quay về bên cạnh tôi. Người phụ nữ dường như có rất nhiều điều muốn nói, cuối cùng lại chỉ thở dài. Xoa đầu tôi nói, Dạ Hàn, con có thể tỉnh lại là tốt rồi. Tôi vẫn chưa hoàn toàn tiêu hóa hết ký ức của nguyên chủ, chỉ có thể ngoan ngoãn gật đầu, giả vờ như không có hứng thú nói chuyện. Về đến nhà, tôi mới hiểu rõ mối quan hệ giữa Kiều Nguyệt và mình là gì. Thẩm Dạ Hàn gần như là được người phụ nữ này nhìn lớn lên, hai người từ nhỏ đã thân thiết như tay chân. Trong lòng cô ấy, đối phương không chỉ là một đứa trẻ không có quan hệ huyết thống, mà còn giống như nửa người chị nửa người mẹ. Thẩm gia với tư cách là danh môn hàng đầu dưới kinh thành,
Thẩm phụ thẩm mẫu cũng chỉ là cuộc hôn nhân thương mại dưới sự trao đổi lợi ích. Hai người ngầm hiểu lẫn nhau đóng vai đôi vợ chồng ân ái trước mặt người ngoài, nhưng riêng tư lại gần như không có qua lại. Sinh ra tôi cũng chỉ muốn hoàn thành một nhiệm vụ bàn giao. Lớn lên trong môi trường như vậy, từ nhỏ tôi đã hình thành tính cách thiếu gia tùy tiện càn quấy. Chỉ ở trước mặt Kiều Nguyệt mới ngoan ngoãn nghe lời. Sở dĩ trở thành người thực vật cũng là vì tôi bị từ chối lời tỏ tình công khai. Trong lúc bực tức đã lên núi đua xe vào ngày mưa. Đến nay đã trôi qua 3 năm rồi. Tôi thu hồi tâm trí để mặc Kiều Nguyệt dắt mình về phía đám đông. Đám đông vây quanh, mỉm cười chúc mừng tôi. Thẩm thiếu gia, cậu bình phục rồi, đúng là chuyện vui lớn lao. Chúc mừng nhé. Tôi lần lượt mỉm cười ứng phó. Thẩm thiếu gia, cậu bình phục rồi, đúng là chuyện vui lớn lao. Chúc mừng nhé. Tôi lần lượt mỉm cười ứng phó, nhưng trên mặt không có mấy ý cười. Ký ức của nguyên chủ cho tôi biết, những người này chẳng qua chỉ là những kẻ cười mặt mà lòng dạ khó lường. Những năm qua nếu không có Kiều Nguyệt luôn bảo vệ tôi, thì vị đại thiếu gia được nuôi dưỡng trong tháp ngàn này sớm đã bị ăn tươi nuốt sống không còn màu xương. Sau khi đám đông tản đi, tôi học theo giọng điệu của nguyên chủ nói với Kiều Nguyệt. Dì nhỏ, con hơi mệt rồi, con có thể về trước không? Ánh mắt người phụ nữ khẽ động, nhẹ giọng hỏi, có phải vẫn chưa hồi phục hẳn không? Về nghỉ ngơi cho tốt đi, ở đây để dì lo liệu. Tôi gật đầu, không hề che giấu đi thẳng ra ngoài sảnh tiệc. Tuy nhiên vừa đi đến cửa, tôi liền bị một bóng người chặn lại. Tôi ngước mắt nhìn Khương Tử Ưu đang đứng trước mặt với vẻ mặt có chút mơ hồ, lộ ra thần tình cười như không cười. Sao vậy, cô có việc gì à? Vệ sĩ bên cạnh đang định tiến lên ngăn cô ấy ra, thì bị tôi vung tay cho lôi xuống. Người phụ nữ nhìn chằm chằm vào tôi, cẩn thận mở miệng hỏi, Thẩm thiếu gia, cậu có quen người nào tên là Tiêu Cảnh Hoài không? Tim tôi khẽ động, nhưng vẫn tỏ vẻ mất kiên nhẫn nói, tôi không biết cô đang nói cái gì, cũng không quen anh ta, có thể tránh đường được chưa? Khương Tử Ưu còn muốn nói thêm gì đó, nhưng đã bị vệ sĩ chặn lại phía sau. Lên xe, tôi làm ra vẻ nhắm mắt dưỡng thần, nhưng trong lòng lại hỏi hệ thống. Hệ thống, tôi đã thay đổi thân phận rồi, tại sao Khương Tử Ưu vẫn có thể nhận ra tôi? Hệ thống thành khẩn trả lời, ký chủ không cần lo lắng, đó là vì linh hồn của cậu vừa mới hòa nhập vào cơ thể này, nên vẫn còn chút chưa tương thích. Đợi hoàn toàn dung hợp thành công, sẽ không ai có thể nhận ra điểm bất thường nữa. Nghe vậy, tôi mới yên tâm. Tôi vẫn chưa bắt đầu trả lại tất cả những gì Khương Tử Ưu đã làm với tôi. Bây giờ bị nhận ra thì quá mất vui rồi. Trở về căn biệt thự thuộc về mình, trong phòng khách lại có một thiếu nữ đang quỳ. Ngoài ra còn có một người mặc bộ đồ trung sơn, khí chất nho nhã, một ông lão đang ngồi trên ghế sofa. Đau lòng vì cháu không cầu tiến mà nhìn đối phương. Thấy bóng dáng của tôi, ánh mắt ông lão sáng lên, chào mời tôi ngồi xuống bên cạnh mình. Dạ Hàn, cháu qua đây. Bước chân tôi khựng lại một chút, tìm kiếm thân phận của đối phương trong ký ức. Khi ánh mắt rơi trên người thiếu nữ đầy vẻ không cam tâm dưới đất, tôi mới bừng tỉnh đại ngộ. Ông lão này là người nắm quyền của Trình gia, cũng là ông nội của Trình Nhụy, người năm đó đã định ước hôn thê cho Thẩm Dạ Hàn và cháu gái mình. Còn về Trình Nhụy, chính là người sau khi nguyên chủ công khai tỏ tình năm đó, đã khiến anh ta bẽ mặt trước đám đông. Có thể nói lý do Thẩm Dạ Hàn trở thành người thực vật, người này phải chịu một nửa trách nhiệm. Tôi thong thả ngồi xuống sofa, không thèm liếc nhìn Trình Nhụy lấy một cái, mà thân thiết nắm lấy tay ông lão. Ông nội, ông đến thăm cháu phải không? Ông lão vô vô tay tôi, trên mặt mang theo nụ cười hối lỗi. Hesi, đúng là đến thăm cháu đây. Đợi đến lúc cháu tỉnh lại, ông lập tức dẫn cái con nhỏ không ra gì này đến tận cửa xin lỗi cháu. Ông sực tỉnh, lườm Trình Nhụy vẫn đang quỳ dưới đất một cái. Còn đợi cái gì nữa? Mau xin lỗi Dạ Hàn đi. Cô ta nghiến răng, hồi lâu mới dặn ra được mấy chữ từ kẽ răng, nghiến răng nghiến lợi, mãi một lúc lâu mới thốt ra được mấy chữ. Thẩm Dạ Hàn. Tôi trực tiếp dùng một cái ngáp để cắt ngang lời của Trình Nhụy. Tiếng nhỏ quá, tôi không nghe thấy. Nhìn thấy sắc mặt đối phương lập tức trở nên xa sầm, trong lòng tôi lại chẳng hề dấy lên một chút dao động nào. Mặc dù không phải nguyên chủ, nhưng tôi lại sở hữu toàn bộ ký ức cả đời này của đối phương. Vì vậy tôi hiểu rất rõ, Trình Nhụy hoàn toàn không xứng đáng được tha thứ. Tôi cũng không nên thay đối phương tha thứ cho cô ta. Nguyên chủ và Trình Nhụy từ nhỏ đã được định hôn ước từ bé. Cô ta lại càng là người bạn chơi cùng duy nhất trong đời của nguyên chủ, ngoại trừ Kiều Nguyệt ra. Ở cái tuổi mới biết yêu, anh ta đã rung động vì đối phương. Sự rung động đó kéo dài cho đến tận bây giờ. Vào ngày xảy ra chuyện, nguyên chủ đã chuẩn bị một buổi tỏ tình hoành tráng. Tuy nhiên Trình Nhụy rõ ràng có thể trực tiếp từ chối, nhưng lại cứ chọn cách khiến vị đại thiếu gia có nội tâm nhạy cảm và kiêu ngạo này phải chịu đựng sự bẽ bàng nhất. Mặc dù nguyên chủ hình thành tính cách kiêu kỳ khó gần, nhưng bản chất lại không hề có ý xấu gì. Thậm chí có thể nói là nhà họ Thẩm đã nuôi dạy cô quá thuần khiết rồi. Nếu không phải như vậy, anh ta cũng sẽ không vì chuyện này mà bất chấp tất cả lên núi đua xe, để rồi đánh mất mạng sống của chính mình. Bây giờ xem ra, Trình Nhụy đối với chuyện này lại chẳng hề có lấy một chút hối hận nào. Đã như vậy, tôi cũng sẽ không khách sáo với cô ta. Đằng nào cũng là trả thù, tôi không ngại thuận tay giúp nguyên chủ cho cô ta một bài học đích đáng. Trình Nhụy bị nghẹn lời, thậm chí cũng không mở miệng nữa, cứ thế lạnh lùng quỳ trên mặt đất lườm tôi. Tôi đáp lại bằng một ánh mắt thờ ơ. Tốt nhất cô đừng nên tự coi mình quá quan trọng. Ông nội, xem ra cô ta cũng ánh mắt thờ ơ. Tốt nhất cô đừng nên tự coi mình quá quan trọng. Ông nội, xem ra cô ta cũng không phải đến để xin lỗi. Bây giờ trong người con không được khỏe, cứ để cô ta rời đi đi. Ông nội Trình lập tức sốt sắng, vội vàng nói, đợi một chút, Dạ Hàn, hôm nay ông nội nhất định sẽ bắt nó xin lỗi cháu. Cháu đợi đấy. Trình Nhụy lại cười lạnh một tiếng, nói rằng, Thẩm Dạ Hàn, có giỏi thì hôm nay anh cứ để tôi chết ở đây đi. Dù sao tôi cũng không đời nào xin lỗi anh đâu. Tự anh đua xe rồi xảy ra chuyện, dựa vào cái gì mà đổ lên đầu tôi? Tôi nói cho anh biết, anh dẹp ngay cái ý định muốn cưới tôi đi. Đừng hòng dùng chuyện này để uy hiếp tôi. Tôi ngăn ông nội Trình đang tức đến lồng ngực phập phồng lại, nhìn về phía người đàn bà đang quỳ trên mặt đất, mỉa mai lên tiếng, Trình Nhụy, rốt cuộc da mặt cô dày đến mức nào vậy? Cô thật sự cảm thấy cô còn xứng đáng với sự yêu thích của tôi sao? Trình Nhụy hừ lạnh một tiếng, sao lại đổi chiêu trò rồi? Chiêu lạt mềm buộc chặt này vốn dĩ tôi đã cắt ngang lời cô ta. Trình Nhụy, tôi đã từng làm điều gì có lỗi với cô sao? Cô ta sững người, nhíu mày ngậm miệng lại. Từ nhỏ đến lớn, ai ai cũng nói chúng ta là thanh mai trúc mã có hôn ước, có tình cảm cùng nhau lớn lên từ bé. Cho dù là một người lạ, gặp tai nạn biến thành người thực vật suốt 3 năm, cô cũng sẽ không dùng thái độ này để đối xử với tôi chứ. Tôi đã từng thích cô,
Điều đó có gì sai sao? Rốt cuộc tôi đã đắc tội gì với cô? Ngay cả khi tôi còn chưa hoàn toàn bình phục, đã phải chịu đựng sự mỉa mai châm chọc của cô. Rốt cuộc là ai đã cho cô sự tự tin đó, mà lại còn nghĩ rằng tôi sẽ tiếp tục thích loại người như cô? Ông nội Trình muốn nói lại thôi, vỗ vỗ vai tôi nói: Dạ Hàn, là lỗi của ông, đã không dạy bảo tốt con bé này. Tôi lại lắc lắc đầu, ánh mắt khinh thường nhìn Trình Nhụy. Không phải lỗi của ông, không liên quan gì đến ông cả. Cô ta đã ở tuổi này rồi, chẳng lẽ còn có thể trốn sau lưng người lớn cả đời sao? Ông nội, ông không cần khuyên nữa đâu. Hôn ước giữa chúng con cứ hủy bỏ đi. Bây giờ chỉ cần nhìn cô ta thêm một cái thôi, con cũng cảm thấy buồn nôn. Sau khi tìm lại tín vật định hôn, con sẽ nhờ người gửi trả lại nhà họ Trình. Trình Nhụy đang sững sờ tại chỗ, sắc mặt bỗng chốc trở nên cực kỳ khó coi, lớn tiếng nói: Thẩm Dạ Hàn, anh đừng có mà hối hận. Sau khi để lại câu nói đó, Trình Nhụy liền phẫn nộ đứng dậy, bất chấp sự ngăn cản của ông nội Trình, đi thẳng ra khỏi biệt thự. Tôi lạnh lùng đứng ngoài quan sát, chỉ cảm thấy sau này cô ta có thể cút đi càng xa càng tốt. Đợi đến khi Kiều Nguyệt quay lại biệt thự, tôi mới đơn giản kể lại chuyện vừa xảy ra. Dì nhỏ, sau này con không dự định qua lại với nhà họ Trình nữa. Dì giúp con gửi trả miếng ngọc bội của nhà họ Trình về đi. Đó là món đồ mà năm xưa ông nội Trình và lão gia nhà họ Thẩm để lại khi định hôn ước từ bé. Nghe nói là đồ gia bảo truyền lại từ thời dân quốc. Không qua lại với nhà họ Trình cũng là vì sợ Trình Nhụy quá hiểu rõ nguyên chủ mà nhận ra điều gì đó bất thường. Nghe thấy lời tôi nói, trong mắt người phụ nữ thoáng hiện lên vài phần ngạc nhiên khó hiểu. Cô ấy lưỡng lự một lát, rồi trầm giọng lên tiếng: Dạ Hàn, con chắc chắn là mình sẽ không hối hận chứ? Tôi biết tại sao Kiều Nguyệt lại hỏi chắc chắn như vậy. Trước đây khi giận dỗi với Trình Nhụy, nguyên chủ cứ dăm bữa nửa tháng lại nói là sẽ không thèm để ý đến đối phương nữa, nhưng rồi cũng chỉ được vài ngày là lại đâu vào đấy. Cũng chính vì như vậy, cô ta mới có thể không sợ hãi gì mà làm tổn thương tình cảm của nguyên chủ. Được sống lại một lần nữa, tôi không dự định tìm cho mình sự không sống lại một lần nữa, tôi không dự định tìm cho mình sự không thoải mái như vậy. Tôi dứt khoát trả lời: Vâng, lần này con hoàn toàn từ bỏ rồi. Người như Trình Nhụy không xứng đáng để con thích. Dì nhỏ, trước đây là do con chưa hiểu chuyện, sau này sẽ không thế nữa. Kiều Nguyệt khựng lại một chút, khóe môi khẽ cong lên một độ cong khó nhận ra. Được, dì tin con về Trình Nhụy. Chuyện của cô ta con không cần quản, dì sẽ xử lý. Sắc mặt người phụ nữ hơi lạnh lẽo, toát ra vẻ lạnh lùng khó tả. Đã khiến con phải chịu nhiều khổ sở như vậy, cô ta tự nhiên cũng phải trả giá đắt. Hai tay tôi khẽ siết lại, không khỏi nảy sinh một chút ghen tị với nguyên chủ. Biết tin đứa con trai hôn mê 3 năm đã tỉnh lại, cha Thẩm và mẹ Thẩm vốn luôn sống ly thân ở hai đầu đại lục hiếm khi cùng về nhà. Hai người khi gặp nhau khách sáo như người dưng nước lã, nhưng khi nhìn thấy tôi thì đều lộ ra vài phần quan tâm chân thực. Mẹ Thẩm trực tiếp không khách sáo mà ôm chầm lấy tôi: Con trai, sau này con cứ theo mẹ về Mỹ, ở lại trong nước, nếu lại xảy ra chuyện gì nữa, mẹ có đuổi theo cũng không kịp. Con có biết mẹ đã lo lắng thế nào không? Cha Thẩm thì liếc bà ấy một cái, trầm giọng nói: Đi Mỹ làm cái gì? Bên đó lấy đâu ra đồ ăn cho người ta ăn? Để nó đi theo bà chịu khổ à? Để Dạ Hàn cùng tôi về châu Âu, trước đây nó chẳng phải muốn học nghệ thuật sao? Vừa hay thuận tiện cho nó tu nghiệp chuyên sâu. Hai người gay gắt đối đầu, càng nói càng nghiêm túc, hoàn toàn không để tôi chen lời. Tôi chỉ có thể hướng về phía Kiều Nguyệt đang ngồi bên cạnh lộ ra ánh mắt cầu cứu. Dì nhỏ, con không muốn đi đâu cả, con muốn ở lại trong nước. Người phụ nữ xoa đầu tôi, bất đắc dĩ lên tiếng: Thật sự không muốn đi sao? Cha mẹ con cũng chỉ muốn con ra ngoài. Người phụ nữ xoa đầu tôi, bất đắc dĩ lên tiếng: Thật sự không muốn đi sao? Cha mẹ con cũng chỉ muốn con ra ngoài thư giãn tâm hồn thôi. Tôi lắc lắc đầu, không muốn chơi bời lâu như vậy nữa. Bây giờ con cũng nên học cách tiếp quản sản nghiệp gia đình rồi. Con không thể dựa dẫm vào gì cả đời được. Kiều Nguyệt im lặng một lát, khẽ mở miệng nói: Dạ Hàn, chỉ cần con muốn, dì nhỏ có thể nuôi con cả đời. Tôi nở nụ cười ngây ngô giống hệt nguyên chủ và nói: Con biết, nhưng con không muốn như vậy. Kiều Nguyệt cuối cùng vẫn đứng ra thuyết phục cha mẹ Thẩm. Dạ Hàn cứ để ở lại trong nước đi, em sẽ trông nom nó. Sau chuyện đó, tính tình nó đã thay đổi rồi, muốn bắt đầu tiếp quản sản nghiệp của nhà họ Thẩm. Hai người dù sao cũng phải cho nó một cơ hội để trưởng thành chứ. Cha mẹ Thẩm lúc này mới chịu thôi, nhưng trước khi đi cũng đặt ra cho tôi một thời hạn cuối cùng. Trong vòng 3 năm, nếu tôi nắm giữ tài nguyên của nhà họ Thẩm mà vẫn không làm nên trò chống gì, thì hãy ngoan ngoãn chọn một bên để ra nước ngoài. Tôi vui vẻ chấp nhận thử thách này. Ngày thứ hai sau khi đưa ra quyết định, tôi liền được bổ nhiệm thẳng xuống nhà họ Thẩm, phụ trách công ty về mảng sản nghiệp hải ngoại. Thật khéo làm sao, công ty này tình cờ lại có những giao dịch kinh doanh với số tiền khá lớn với doanh nghiệp gốc của Khương Từ Ưu. Nhìn cái tên trên báo cáo, trong lòng tôi dần hình thành một ý tưởng. Vòng bạn bè trước đây của tôi đều là những thiếu gia thế hệ thứ hai, cùng tầng lớp và chỉ biết chơi bời lêu lổng. Tôi có ý định xa lánh những người bạn cũ này, nhưng lại không tránh được người bạn thân nhất với nguyên chủ. 5 lần 7 lượt mời Dạ Hàn, ngày mai là sinh nhật tớ đấy. Bây giờ sức khỏe cậu cũng ổn định rồi, đến một lần đi mà. Thật sự không thể thoái thác được nên tôi vẫn đến khu vui chơi giải trí. Tuy nhiên khi đến câu lạc bộ, tôi mới phát hiện ra trong đám đông còn có một bóng dáng quen thuộc đang ngồi đó. Trình Nhụy cầm ly rượu ngồi trong góc. Vài tên thiếu gia giàu có đi theo đang vây quanh nịnh nọt cô ta. Trình Nhụy ngẩng đầu nhìn thấy tôi, trong mắt cô ta lóe lên một tia đắc ý. Ngay sau đó mở miệng: Thẩm Dạ Hàn, tôi đã nói với anh những gì rồi, tôi biết ngay là sớm muộn gì anh cũng sẽ hối hận mà. Tôi nói cho anh biết, bây giờ đã muộn rồi, nếu anh chịu khó cầu xin tôi còn chưa biết chừng. Tôi thản nhiên nhìn cô ta, giọng điệu bình tĩnh át đi tiếng của cô ta. Trình Nhụy, cô nghĩ nhiều quá rồi, cái vòng tròn này chỉ có bấy nhiêu thôi, là vì Trần Dương mời tôi nên tôi mới đến. Nụ cười vừa mới nở trên môi Trình Nhụy bỗng cứng đờ, cả người như bị dội một gáo nước lạnh. Cô ta còn chưa kịp mở miệng, tôi đã nói tiếp: Nếu biết có cô ở đây, tôi đã chẳng thèm đến rồi. Tôi khuyên cậu tốt nhất đừng có đa tâm quá, để khỏi phải mất mặt. Trình Nhụy đập mạnh ly rượu xuống bàn, tức đến mức không nói nên lời. Tôi mỉm cười nhẹ nhàng với Trình Nhụy, khóe môi mang theo vài phần khinh miệt. Vậy nên Trình tiểu thư, hy vọng sau này cô đừng có tự luyến như thế nữa. Mặt Trình Nhụy lập tức đỏ bừng lên vì tức, cắt cao nói: Anh chẳng qua là ỷ vào việc ông nội bênh vực anh. Tôi nói cho anh biết, loại đàn ông như anh, tôi căn bản không thèm nhìn tới. Cho dù tất cả mọi người trên thế giới này chết hết, tôi cũng không đời nào lấy anh. Tôi nhíu mày nói: Vậy thì cô tốt nhất hãy nhớ lấy những gì mình vừa nói. Trình Nhụy, tôi hy vọng sau này cô đừng xuất hiện trước mặt tôi nữa.
Nói xong, tôi thậm chí còn không thèm trước mặt tôi nữa sao? Nói xong, tôi thậm chí còn không thèm nhìn sắc mặt của người phụ nữ đó nữa. Quay người đi về phía Trần Dương. Trần Dương đứng ngoài quan sát cuộc cãi vã của hai người, lén kéo tôi sang một bên, khẽ hỏi: Dạ Hàn, không phải chứ? Chẳng lẽ cậu thật sự buông bỏ rồi sao? Trước đây chỉ cần cô ta xị mặt ra, là cậu đã vội vàng chạy đến dỗ dành rồi. Bọn tớ khuyên cậu bao nhiêu lần cũng không có tác dụng, sao tự nhiên lại thay tính đổi nét thế này? Tôi mím môi, dưới cái nhìn tò mò của đối phương, tiện tay tìm một cái cớ. Hôn mê lâu như vậy, tỉnh lại rồi thì tớ cũng thông suốt thôi. Tớ đã vì cô ta mà lãng phí vô ích 3 năm rồi, chẳng lẽ sau này còn phải tiếp tục lãng phí thời gian lên người cô ta sao? Loại người như cô ta hoàn toàn không xứng đáng để tớ yêu. Trần Dương đồng tình gật gật đầu. Thế mới đúng chứ, với thân phận của cậu thì loại phụ nữ nào mà chẳng có. Cậu ta nhìn ngó xung quanh, sau đó hạ thấp giọng thì thầm với tôi: Theo tớ thấy thì chẳng cần tìm đâu xa, chỉ riêng người nhỏ nhà cậu kia. Nghe vậy, tôi không khỏi giật mình, trong đầu bất giác hiện ra ánh mắt quan tâm của Kiều Nguyệt. Tôi có chút tức giận lên tiếng: Nói cái gì vậy? Đó là người lớn của tớ đấy. Trần Dương huỵch tẹt nói: Thì đã sao? Hai người đâu phải họ hàng thật sự, hoàn toàn không có quan hệ huyết thống gì cả. Tớ chưa thấy ai quan tâm cậu hơn gì ấy đâu. Từ nhỏ đến lớn gì ấy đối với cậu đúng là nâng như nâng trứng hứng như hứng hoa, cưng chiều hết mực. Tôi nén lại cảm xúc kỳ lạ trong lòng, vội vàng lắc đầu: Cậu đừng để gì ấy nghe thấy mấy lời này. Trần Dương lại nhìn tôi với vẻ mặt thật là hết thuốc chữa rồi nói: Nếu tớ là cậu thì tớ đã sớm ra tay cơ đổ gì ấy rồi. Có một người như gì ấy ở bên cạnh rèn luyện thẩm mỹ mà cũng chẳng biết nữa à? Nếu tớ là cậu thì tớ đã sớm ra tay cơ đổ gì ấy rồi. Có một người như gì ấy ở bên cạnh rèn luyện thẩm mỹ, cũng chẳng biết tại sao cậu lại nhìn trúng cái loại như Trình Nhụy nữa. Cậu ta nói câu này hơi to tiếng. Trình Nhụy ngồi cách đó không xa rõ ràng cũng nghe thấy. Cô ta trực tiếp ném ly rượu xuống đất, rồi không thèm ngoảnh đầu lại mà rời khỏi câu lạc bộ. Trần Dương đảo mắt một cái, lúc này còn trông mong cậu lại vội vàng chạy đi dỗ dành cô ta chắc. Ở đây tớ đang có mấy em gái xinh tươi, em nào em lấy chân dài dáng chuẩn, lúc nào tớ giới thiệu cho. Tôi nhếch môi nói: Được, cứ nghe theo cậu. Cho dù Trần Dương không nhắc tới, tôi cũng không thể thật sự tốn tâm tư đi cùng cái loại người mãi không lớn như Trình Nhụy. Chơi cái trò diễn kịch on ra vui vẻ gì đó. Bữa tiệc sinh nhật kết thúc vào lúc nửa đêm, tôi ngồi xe quay về biệt thự. Kiều Nguyệt vốn dĩ luôn ngủ rất sớm, đêm nay phòng làm việc của dì ấy vẫn còn sáng đèn. Tôi có chút thắc mắc gõ cửa, chỉ nghe thấy từ trong phòng truyền ra giọng nói lạnh lùng của người phụ nữ: Vào đi. Máy tính của Kiều Nguyệt hắt ra ánh sáng mờ nhạt. Dì ấy đặt cây bút máy trong tay xuống, quay người nhìn về phía tôi: Sao lại về muộn thế này? Trong lòng tôi hơi chột dạ, lúc này mới nhớ ra lệnh cấm mà đối phương đặt ra trong nguyên chủ, một trong số đó là không được về nhà quá 12 giờ đêm. Tôi cúi đầu nhỏ giọng nói: Xin lỗi dì nhỏ, con đi dự tiệc sinh nhật của Trần Dương, nên nhất thời quên mất. Ánh mắt của Kiều Nguyệt bình thản dừng lại trên khuôn mặt tôi. Dì ấy thản nhiên lên tiếng nói: Cơ thể con vẫn chưa hoàn toàn bình phục, lần sau đừng về muộn như thế nữa. Tôi có chút căng thẳng gật gật đầu. Đang định rời đi thì lại nghe thấy người phụ nữ mở miệng lần nữa: Ngồi xuống đi. Bước chân tôi khựng lại, chỉ có thể nghe theo mà ngồi xuống ghế sofa đối diện bàn làm việc. Kiều Nguyệt im lặng một lát, mãi cho đến khi không khí trong phòng càng lúc càng trở nên ngưng trệ mới nói: Tín vật của nhà họ Trình đã được trả lại rồi, tiếp theo con có dự định gì không? Đối mặt với câu hỏi của người phụ nữ, tôi nảy sinh cảm giác kỳ lạ như bị người lớn tra hỏi. Tôi nuốt nước bọt, cẩn thận nói: Dì nhỏ, con dự định sau này sẽ dồn hết tâm trí vào công ty, tranh thủ bù đắp lại 3 năm đã lãng phí. Dì yên tâm, sau này con sẽ không làm loạn nữa đâu. Biểu cảm của Kiều Nguyệt vẫn không đổi, không thể nhận ra rốt cuộc dì ấy có tin lời tôi nói hay không. Dì ấy chỉ gật đầu: Con có thể nghĩ được như vậy là tốt rồi. Chi nhánh công ty đã giao cho con rồi, con cứ mạnh dạn mà làm. Chi nhánh công ty mà dì ấy nói cứ như thế không quan trọng gì, lại chính là doanh nghiệp cấp cao mà nhà họ Khương phải khổ công nghiên cứu mới kết nối được. Tôi không kìm được mà hỏi: Dì nhỏ, dì cứ thể giao nó cho con sao? Chẳng lẽ không sợ? Kiều Nguyệt lúc này lại khẽ lộ ra một nụ cười: Không sao cả, cho dù có xảy ra chuyện gì thì kiếm lại sau là được, con cứ mạnh dạn mà làm. Một câu nói nhẹ tựa lông hồng, bên trong ẩn chứa sự tự tin không thể bàn cãi và vẻ phong thái ung dung. Tôi không khỏi á khẩu đứng dậy. Trước khi rời khỏi phòng, Kiều Nguyệt lại một lần nữa gọi tôi lại: Dạ Hàn. Tôi quay đầu lại, thắc mắc nhìn đối phương. Dì nhỏ. Người phụ nữ ngẩng đầu lên, điềm tĩnh nói: Con mới chỉ vừa buông bỏ Trình Nhụy, không cần thiết phải nhanh chóng bước vào một mối quan hệ mới đâu. Dì sẽ không cho bất cứ ai cơ hội làm tổn thương con nữa. Tim tôi đập thình thịch, hai tay vô thức nắm chặt lấy gấu quần, khẽ nói: Con biết. Vô thức nắm chặt lấy gấu quần, khẽ nói: Con biết rồi ạ. Tôi né tránh ánh mắt của Kiều Nguyệt, vội vàng đáp lại một tiếng, rồi rời khỏi phòng làm việc. Nắm quyền chi nhánh công ty nửa tháng sau, tôi đã tiếp quản các nghiệp vụ với nhà họ Khương. Tại cuộc họp cuối tháng, tôi lại một lần nữa gặp lại Khương Tử Ưu. Người phụ nữ với vẻ ngoài tháo vát bước vào phòng họp. Khi chạm vào ánh mắt của tôi, cả người hơi khựng lại một chút, trong mắt lóe lên những tia sáng mơ ảo. Trong suốt cả cuộc họp, cô ta đều không tập trung, chỉ lặng lẽ quan sát khuôn mặt của tôi. Tôi tự nhiên là nhận ra điều đó, nhưng chỉ giả vờ như không hay biết gì. Sau khi buổi báo cáo kết thúc, tôi cố tình nán lại cuối cùng, chưa ra khỏi phòng họp để lại cho Khương Tử Ưu một cơ hội. Đối phương quả nhiên đã nắm bắt được khoảng trống này, sải bước đi đến trước mặt tôi. Người phụ nữ ngẩng đầu nhìn tôi, giọng nói toát ra vẻ rụt rè khó hiểu: Thẩm thiếu gia, có thể dành cho tôi vài phút không? Sắc mặt tôi không đổi, lặng lẽ nhìn người phụ nữ, thản nhiên nói: Điều đó còn phải xem chuyện cô nói có đáng để tôi lãng phí thời gian hay không đã. Nghe vậy, khóe môi đang mỉm cười của Khương Tử Ưu bỗng chốc cứng đờ, nhưng rất nhanh đã lấy lại vẻ bình thường, khẽ mở miệng: Thẩm thiếu gia, có lẽ anh không tin, nhưng ngay từ cái nhìn đầu tiên thấy anh, tôi đã cảm thấy anh rất quen thuộc. Anh rất giống một người cố nhân mà tôi từng quen biết. Tôi chỉ hy vọng có một cơ hội để giữ liên lạc với anh. Vì điều này nhà họ Khương có thể từ bỏ một nửa lợi nhuận của lần giao dịch này. Tôi không khỏi nhếch môi nở một nụ cười mỉa mai nhẹ. Một nửa lợi nhuận nghe thì có vẻ nhiều, nhưng đó cũng chỉ là đối với nhà họ Khương mà thôi. Chưa nói tới doanh nghiệp chính của nhà họ Thẩm, thậm chí là đối với tôi nhiều, nhưng đó cũng chỉ là đối với nhà họ Khương mà thôi. Chưa nói tới doanh nghiệp chính của nhà họ Thẩm,
thậm chí là đối với chi nhánh công ty mà tôi tiếp quản. Đơn giao dịch này cũng chẳng được coi là quan trọng lắm. Tôi nở nụ cười khách sáo lên tiếng. Khương tiểu thư, cái cớ này của cô chẳng có gì mới mẻ cả. Số người từng dùng nó không đến 100 thì cũng phải 50 người. Nếu ai cũng có thể dùng lý do này để bám lấy nhà họ Thẩm thì công ty chúng tôi chẳng phải biến thành viện cứu trợ rồi sao? Khương Từ sững người, giữa đôi mày thoáng hiện lên vẻ lúng túng. Thẩm thiếu gia, tôi không có ý đó. Tôi cắt ngang lời cô ta. Khương tiểu thư, tôi không có hứng thú với đề nghị của cô. Nói đến đây thôi. Còn về lợi nhuận của đơn giao dịch này, nhà họ Thẩm chúng tôi chưa đến mức vì chút lợi nhỏ mọn này mà động lòng đâu. Xin cô hãy tự trọng. Những lời định nói tiếp của người phụ nữ bỗng nghẹn lại nơi cổ họng, cả người như vừa bị tát một cái đau điếng, trở nên cực kỳ khó xử. Tôi mang tâm thế thưởng thức mà quan sát dáng vẻ lúc này của Khương Từ Ưu. Bị người ta hạ thấp một cách thẳng thừng ngay tại chỗ, chắc hẳn là thấy mất mặt lắm nhỉ. Nhưng khi chính mình từng đối xử chân thành với cô ta, thì lại vô số lần bị ép phải chịu đựng cảm giác này. Mỗi lần chỉ cần Hạ Cảnh Xuyên mở miệng vu khống Khương Từ Ưu, thì cô ta lại tin sái cổ. Tôi vì để tránh né cốt truyện mà nơi nơi nhẫn nhục chịu đựng, nhưng lại bị chỉ trích là có tật giật mình, trở thành lý do để bị sỉ nhục càng thêm quá quát. Lần này cũng nên để cô ta nếm thử trái đắng do chính tay mình gieo xuống. Tôi nói nhỏ một câu, Khương Từ Ưu, đây mới chỉ là sự bắt đầu thôi. Nói xong, tôi liền bước lướt qua người cô ta, chỉ để lại một mình cô ta đứng ngây người tại chỗ. Sau chuyện đó, bóng dáng của Khương Từ Ưu lại xuất hiện càng thêm tần suất. Cô ta không hề che giấu ý định của mình, thể hiện rõ ràng thái độ muốn theo đuổi tôi. Khi trợ lý lần thứ 10 mang một bó hoa hồng tươi thắm vào văn phòng, ánh mắt cả người đều mang theo vài phần ngưỡng mộ. Thẩm tổng, lại là do Khương tiểu thư gửi tới ạ? Ngài xem nên xử lý thế nào đây? Tôi chỉ liếc nhìn bó hoa đáng giá ngàn vàng đó một cái, tùy ý xua xua tay nói, đẹp thế này, vứt đi thì phí quá, các cậu cứ cầm lấy mà chia nhau đi. Trợ lý nghe vậy lập tức hớn hở nói một tiếng, cảm ơn Thẩm tổng, rồi ôm bó hoa ra khỏi văn phòng. Tôi vén rèm cửa sổ sát đất ra, nhìn thấy chiếc xe thuộc về Khương Từ Ưu đang đỗ dưới tòa nhà công ty. Nhìn xuống người phụ nữ đang đứng cạnh xe, trong mắt tôi thoáng qua vài phần lạnh lẽo. Thời gian thả mồi đã đủ lâu, đã đến lúc để cá cắn câu rồi. Sau khi Khương Từ Ưu xuất hiện dưới lầu Thẩm thị liên tục suốt 1 tháng, tôi mới nới lòng miệng đồng ý gặp mặt cô ta. Tôi chọn địa điểm tại một hội sở hàng đầu dưới tên nhà họ Thẩm. Người phụ nữ đến đúng hẹn. Khương Từ Ưu mỉm cười ngồi xuống đối diện tôi. Thẩm thiếu gia, tôi muốn xin lỗi anh. Tôi nhướng mày, cầm ly rượu trước mặt lên nhấp một ngụm nhỏ. Sao vậy? Người phụ nữ bày ra thái độ chân thành, trầm giọng nói, trước đây tôi nói anh rất giống một người cố nhân của tôi. Thực ra anh và người đó hoàn toàn khác biệt. Anh ưu tú hơn người đó quá nhiều, hắn chỉ là một gã con rể tầm nhìn hạn hẹp, còn anh lại là một người đàn ông thành đạt độc lập. Giữa hai người căn bản không có chỗ để so sánh. Tôi không phủ nhận cũng chẳng thừa nhận. Bình thản đặt rượu xuống. Chỗ để so sánh sao? Tôi không phủ nhận cũng chẳng thừa nhận. Bình thản đặt ly rượu xuống, bày ra bộ dạng khá hứng thú, mở lời. Khương phu nhân từng có một cuộc hôn nhân. Chẳng lẽ người cô đang nói tới chính là vị tiên sinh đó? Khương Từ Ưu ngẩn người, gương mặt hiện lên vài phần kinh ngạc, có vẻ ngạc nhiên vì sao tôi lại biết chuyện này. Nhưng cô ta nhanh chóng lắc đầu, nụ cười càng mở rộng thêm vài phần. Không ngờ Thẩm thiếu gia cũng có chút tìm hiểu về tôi. Chẳng lẽ đã điều tra tôi sao? Tôi và người đàn ông đó chẳng qua là hôn nhân thương mại, không hề có chút tình cảm nào. Ly hôn cũng là bước đi sau khi thỏa thuận hòa bình kết thúc. Về cái tên Tiêu Cảnh Hoài, người phụ nữ này thậm chí còn không buồn nhắc tới. Tôi chỉ mỉm cười, rời tầm mắt ra phía sau lưng Khương Từ Ưu. Anh nghe thấy chưa? Hạ tiên sinh, đây chính là địa vị của anh trong lòng cô ấy. Nếu đã hiểu rõ rồi, hy vọng anh đừng vô cớ chỉ trích tôi quyến rũ cô ấy nữa. Anh nên nhìn ra được chứ, tôi vốn không cần thiết phải làm vậy. Dứt lời, đồng tử của Khương Từ Ưu co rụt lại trong tức khắc, vội vàng quay đầu nhìn ra phía sau. Hạ Cảnh Xuyên với khuôn mặt trắng bệch, chăm chăm nhìn cô ta, lớn tiếng chất vấn. Khương Từ Ưu, đây chính là điều cô nói, đi công tác ở Yến Kinh sao? Cô muốn ly hôn với tôi, chính là để nịnh bợ thiếu gia nhà họ Thẩm, tiện cho cô trèo cao hơn có đúng không? Khương Từ Ưu biểu cảm khó coi đứng bật dậy, nghiêm giọng nói. Hạ Cảnh Xuyên, anh đang ăn nói bậy bạ gì đó? Tôi và Thẩm thiếu gia chỉ có quan hệ công việc. Chính vì trong đầu anh chỉ toàn những ý nghĩ bẩn thỉu đó, nên tôi mới kiên quyết ly hôn với anh. Hạ Cảnh Xuyên lại tức giận cười lạnh một tiếng. Công việc à? Nên tôi mới kiên quyết ly hôn với anh. Hạ Cảnh Xuyên lại tức giận cười lạnh một tiếng. Công việc? Yến Kinh có biết bao nhiêu đối tác hợp tác, cô lại cứ phải tìm một kẻ giống Tiêu Cảnh Hoài như đúc. Cô tưởng tôi là kẻ ngu chắc? Tôi nói cho cô biết. Giây tiếp theo, lời nói đầy phẫn nộ của hắn bị dập tắt bởi một cái tát vang dội. Hắn không thể tin nổi nhìn người phụ nữ kia, lớn tiếng nói. Khương Từ Ưu cô. Tôi thiếu kiên nhẫn gõ gõ xuống bàn, lạnh lùng buông một câu. Đủ rồi. Mấy người bỗng chốc khựng lại, căn phòng đột nhiên rơi vào tĩnh lặng. Khương Từ Ưu nhíu chặt mày, quay người lại xin lỗi tôi. Xin lỗi, Thẩm thiếu gia, là tôi chưa xử lý tốt vấn đề tồn đọng trước đây, làm hỏng nhã hứng của anh rồi, sẽ không có lần sau đâu. Hy vọng anh có thể cho tôi thêm một cơ hội nữa. Nói xong, cô ta cứng rắn kéo Hạ Cảnh Xuyên, quay người rời khỏi hội sở. Tôi nhìn theo bóng lưng ba người họ xa dần, trong lòng không một chút gợn sóng. Tôi thậm chí còn chưa bắt đầu ly gián. Khương Từ Ưu và Hạ Cảnh Xuyên đã cắn xé nhau thành ra nông nỗi này. Xem ra sau khi cốt truyện kết thúc, cái gọi là cuộc sống hạnh phúc của Khương Từ Ưu và Hạ Cảnh Xuyên cũng chỉ là một câu chuyện cổ tích được cưỡng ép ghép thành. Một khi bị vạch trần, sẽ lộ ra bản chất nhân tính khó coi bên dưới. Tôi day day thái dương, định rời khỏi hội sở luôn. Ngay khi vừa đứng dậy, cận mắt liếc thấy một bóng dáng quen thuộc ở cách đó không xa. Trình Nhụy đang ngồi sau một dãy bàn khuất, tay nắm chặt một bó hoa, đôi mắt đỏ ngầu đang chằm chằm nhìn tôi. Sau khi chạm mắt với tôi, cô ta dứt khoát không thèm trốn tránh nữa, sải bước đi đến trước mặt tôi. Người phụ nữ nghiến răng nghiến lợi lên tiếng. Thẩm Dạ Hàn, người đàn bà đó là ai? Tôi nhìn Trình Nhụy không mời mà đến, không khỏi có chút thắc mắc, sao cô lại ở đây? Tuy nhiên đối phương lại đem bó hoa trong tay, vốn đã bị bóp nát tan tành, đập mạnh xuống bàn. Lần nữa giận dữ lên tiếng, tôi cho anh thêm một cơ hội nữa. Người đàn bà đó là ai? Thấy thái độ của Trình Nhụy vô lễ như vậy, tôi cũng không còn giữ giọng tử tế nữa, lạnh mặt trầm giọng nói. Trình Nhụy, tôi gặp ai?
hình như không liên quan gì đến cô thì phải. Nghe vậy, người phụ nữ lại cười lạnh một tiếng, rít ra một câu qua kệ răng. Tôi đúng là đã đánh giá cao anh rồi. Thẩm Dạ Hàn, không ngờ loại phụ nữ hai đời chồng không rõ ràng này anh cũng nhìn trúng. Nếu anh thực sự khao khát đến thế, bà đây, tôi nghiêm giọng gọi. Vệ sĩ, đuổi cô ta ra ngoài cho tôi. Mấy tên vệ sĩ canh gác gần đó nghe lệnh liền hành động, trực tiếp dọa cô ta đứng hình không dám cử động. Cô ta không ngừng vùng vẫy, đồng thời vẫn còn buông lời đe dọa. Thẩm Dạ Hàn, anh thả tôi ra ngay, chuyện mình dám làm, lại không cho người khác nói sao? Là tôi mù mắt rồi, mới còn nghĩ đến việc mua hoa đến dỗ dành anh. Tôi lạnh lùng nhìn Trình Nhụy, chút kiên nhẫn vốn dĩ không nhiều dành cho cô ta cũng đã hoàn toàn cạn kiệt. Cô không hiểu tiếng người à? Đồng tử đối phương hơi co lại, nhất thời ngẩn ngơ không nói nên lời, dường như không ngờ tôi sẽ nói ra những lời như vậy. Tôi lại không có ý định quan tâm đến cảm xúc của cô ta, tiếp tục nói, tôi đã nói rồi, chuyện của tôi không liên quan đến cô cứ phải hết lần này đến lần khác không mời mà đến, xuất hiện trước mặt tôi. Trình Nhụy, nhà họ Trình giáo dục cô từ nhỏ như thế sao? Trình Nhụy, nhà họ Trình giáo dục cô từ nhỏ như thế sao? Trình Nhụy đỏ bừng mặt. Trong lúc bộc phát cuối cùng cũng thoát khỏi sự khống chế của vệ sĩ, cô ta giận đùng đùng ném bó hoa vào thùng rác bên cạnh, quay đầu đi thẳng ra ngoài. Thẩm Dạ Hàn, anh giỏi lắm. Sau này cho dù anh có quỳ xuống cầu xin tôi, cũng đừng hòng tôi nhìn anh thêm một cái nào nữa. Tôi chỉ hờ hững nhìn cô ta đi xa, không hề có ý định ngăn cản. Không lâu sau đó, Trần Dương đột nhiên liên lạc với tôi. Dạ Hàn, cậu có biết dạo này Trình Nhụy lại phát điên cái gì không? Tôi nhíu mày, giọng điệu không kiên nhẫn nói, cô ta lại làm gì nữa? Trần Dương hừ một tiếng, cô ta không biết nghĩ cái gì, đột nhiên bắt đầu rêu rao khắp giới thượng lưu chuyện muốn tìm bạn trai mới. Chuyện đó thì cũng thôi đi, cô ta còn nói không lấy người họ Thẩm, phải có tính cách điềm đạm, biết chăm sóc người khác, trên mặt không được có nốt ruồi, điều kiện nhiều tận trời xanh, người tinh mắt đều có thể nhận ra. Mỗi một tiêu chuẩn của cô ta đều là nhắm thẳng vào cậu mà đối nghịch, định làm ghê tởm ai đây? Nghe thấy chỉ là chuyện nhỏ nhặt như vậy, tôi mỉm cười bất cần. Bỏ đi, cứ mặc kệ cô ta làm gì cũng sẽ không gây ảnh hưởng đến tôi nữa. Sau này chuyện liên quan đến cô ta không cần báo cho tôi biết nữa. Trần Dương ở đầu dây bên kia ngẩn người, một lúc lâu sau mới lên tiếng. Dạ Hàn, tớ cảm thấy cậu thực sự đã thay đổi rồi. Tôi im lặng một lúc rồi mới cười nói, có lẽ vậy, trải qua chuyện đó, ai rồi cũng sẽ bị thay đổi thôi. Chỉ là đối với nguyên chủ mà nói, cái giá chính là mạng sống của anh ta. Thấy thời cơ đã đến, tôi hạ lệnh cho công ty cắt giảm việc cung cấp tài nguyên cho nhà họ Giang. Tháng từ tư tôi thuê thỉnh thoảng lại gửi tin tức về,